Đóng gói luôn là công đoạn cuối cùng nhưng cũng đòi hỏi sự tỉ mỉ và kiên nhẫn không kém. Sau khi bánh đã hoàn thành, việc hàn miệng túi và sắp xếp vào hộp để chuẩn bị trả đơn khách là một thử thách về thời gian, đặc biệt khi đơn hàng dồn dập. Từng chiếc bánh được đặt cẩn thận vào túi, sau đó hàn kín lại để đảm bảo chất lượng, vệ sinh và giữ được hương vị trọn vẹn nhất. Mặc dù công đoạn này có vẻ đơn giản, nhưng khi làm số lượng lớn, nó thực sự là một quá trình mất thời gian và đòi hỏi sự chú tâm để mỗi hộp bánh đến tay khách hàng đều hoàn hảo và chỉn chu nhất.